chào mọi người đã trở lại với channel của mình. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ làm phần tiếp theo cũng như phần cuối cùng của tập 6 nha. Thì như đầu video các bạn cũng đã thấy là mình đã show ra em đó rồi, khá là trong với lại không còn nhiều bong bóng nữa. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem nó như thế nào. Nhưng mà cái cảm nhận trước tiên khi mà mình cho ngón tay vào á, thì nó rất là nhớt các bạn, nó nhớt nhớt mà nó lại dính dính nữa, nhưng mà cũng khá là trong, và khi giấu ngón tay vào thì vẫn có thể thấy được ngón tay. Bây giờ thì mình sẽ phóng ra và cho các bạn xem ở bên trong nó như thế nào nha. Thì kiểu như là rất là cảm thấy nó rất là đẹp và vi diệu luôn. Khi mình swirl thì mình có cảm giác nó không có được mềm mà nó lại hơi bị cứng cứng đó các bạn. Với lại khi mà mình phất thì nó lại không có nghe tiếng. Video của mình đến đây là hết rồi. Tạm biệt mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình nha. Bye bye.